Rainbow Summer Festival, lễ hội âm nhạc sôi động nóng bỏng rực rỡ nhất mùa hè 2024, diễn ra vào ngày 24 tháng 8 tại quảng trường Bikini Beach, Nova World, Phan Thiết. Hòa mình cùng âm nhạc EDM từ những DJ hàng đầu Việt Nam với những trò chơi bắn súng nước hấp dẫn, chiêm ngưỡng diễu hành đường phố bởi các drag queen và đồng diễn dancer nam body nóng bỏng, thưởng thức các bản hit quốc dân đến từ những tên tuổi hàng đầu làng nhạc Việt. Những hoạt động vui chơi giải trí dành cho khách tham gia và khu vực giao lưu cho cộng đồng LGBT+. Bạn đã sẵn sàng chảy hết mình chưa?